Mời các bạn cùng thưởng thức những câu chuyện cười đặc sắc giúp các bạn thư giãn sau một ngày làm việc mệt mỏi. Tình yêu lâu dài. Trong một cuộc phỏng vấn những cặp vợ chồng hạnh phúc tiêu biểu, phóng viên hỏi: có đúng là cuộc tình của anh chị kéo dài đến 15 năm mới đi đến hôn nhân không? Đúng thế, chúng tôi yêu nhau chính xác 15 năm 2 tháng 1 ngày. Anh chị làm gì trong thời gian chờ đợi ấy? Chúng tôi đều lập gia đình riêng. Hai người bạn hỏi thăm nhau: tối qua cậu đến nhà nàng chơi vui vẻ chứ? Tớ đứng dưới cửa sổ nhà nàng hát tình ca và cô ấy ném xuống cho tớ một cành hoa. Ôi chà, lãng mạn quá. Thế còn đầu cậu bị sao thế? À, vì cô ấy đãng trí không rút cành hoa ra khỏi lọ ấy mà. Ông bố hỏi con gái: thế anh ta có giàu không? Cô con gái trả lời: không ạ, anh ấy không có nhà riêng, không có xe máy, cha mẹ già yếu, nhưng con vẫn quyết định lấy anh ấy làm chồng ạ. Thế con rất yêu anh ta phải không? Vâng ạ. Thế thì đừng hành hạ người ta thêm nữa. Khóc vì ngoại tình. Chàng trai vừa đi công tác 1 tháng ở Paris về, gặp một người bạn. Anh bạn hỏi: sao? Đi nước ngoài có sướng không? Có chuyện gì kể nghe với nào? Này, mà sao mắt cậu lại đỏ hoe như thế? Hôm đầu tiên ở Paris, mình làm quen với một phụ nữ xinh đẹp. Tối hôm đó, nàng đồng ý về khách sạn cùng mình. Sáng hôm sau tỉnh dậy, mình thấy nàng ngồi ở mép giường và khóc. Khi mình hỏi, nàng mới kể rằng nàng là gái đã có chồng. Chồng nàng đang đi công tác xa và nàng đang vô cùng đau khổ, ân hận về cái việc xấu xa bẩn thỉu thú vật đã xảy ra tối hôm qua. Nghe đến đây, mình cũng chợt nhớ đến vợ mình. Mình cũng cảm thấy vô cùng ân hận và mình đã ngồi khóc cùng nàng. Rồi bọn mình chia tay nhau. Người bạn lại hỏi tiếp: việc đó đã xảy ra cách đây 1 tháng rồi, mà sao hôm nay mắt cậu vẫn đỏ hoe như vậy? Nhưng suốt 1 tháng trời, hôm nào cũng như vậy. Nhiệm vụ của con dâu. Bữa tối tại nhà chú rể, mọi người đang nhiệt liệt đón tiếp nàng dâu mới về. Cô dâu bắt đầu lên tiếng: mến chào tất cả nhà thân thương của con. Con rất cảm ơn mọi người đã đón tiếp con vào gia đình mới một cách nồng nhiệt. Trước hết, con xin mọi người hãy an tâm là sự gia nhập của con quyết sẽ không làm thay đổi đời sống và những công việc bình thường hàng ngày của quý vị. Bố chồng mới hỏi: ý của con là thế nào? Cô con dâu trả lời: dạ, ý của con muốn nói là những người rửa bát nên tiếp tục rửa bát. Người nào giặt quần áo cũng xin giữ yên như vậy. Còn ai phụ trách nấu cơm thì xin đừng vì sự có mặt của con mà ngưng nấu cơm. Còn ai lo chuyện quét dọn thì vẫn tiếp tục quét dọn. Mẹ chồng hỏi: thế thì cô đến đây để làm gì? Nàng dâu bình tĩnh trả lời: con ấy à, công việc của con là đến đây để làm vui lòng con trai của mẹ. Hàng siêu mỏng. Một người đàn ông tới cửa hàng thời trang nổi tiếng nhất Hollywood với ý định mua tặng vợ bộ đồ ngủ mỏng nhất có thể. Cô nhân viên tìm và đưa cho ông ta một bộ. Cô ta nói: cái này giá 200 đô. Tôi muốn mua một cái khác mỏng hơn cái này nữa. Đây,
Cái này giá 250 đô ạ. Tôi cần loại mỏng hơn nữa cơ. Dạ, đây là bộ mỏng nhất ở chỗ chúng tôi rồi đấy. Giá nó 500 đô. Được, tôi lấy cái này. Ông ta hăm hở về nhà đưa cho cô vợ yêu. Đây, em lên trên nhà mặc thử rồi xuống đây cho anh xem nhé. Cô vợ đi lên gác, mở cái hộp ra và nghĩ, bộ này mỏng thật, lão già chắc chẳng nhận ra là mình có mặc hay không mặc đâu. Vì thế, cô nàng đi xuống nhà mà không mặc gì hết, xoay một vòng trước mặt anh chồng già. Anh thấy thế nào? Chết tiệt thật, với 500 đô đó, bọn ngốc ấy ít nhất cũng phải là cái áo đi chứ nhỉ? Có hai người bạn đang nói chuyện với nhau. Cậu sẽ làm gì nếu một con lợn lòi tấn công vợ mình? Người bạn trả lời, đáng đời nó. Ơ kìa, sao lại tàn nhẫn với vợ thế? Đấy là tớ nói con lợn nếu nó dám xông vào cô ấy. Không hoan nghênh, một người đàn ông mang con chó cảnh của mình đến gặp bác sĩ thú y. Bác sĩ, ông hãy cắt bỏ cái đuôi của nó đi cho tôi. Bác sĩ giật mình. Lạy Chúa, tại sao anh lại có ý định dã man như vậy? Tại vì sáng mai khi mẹ vợ đến chơi, tôi không muốn bà ấy tưởng rằng được hoan nghênh khi đến nhà tôi. Không sợ vợ. Sau khi qua đời, một nhóm đàn ông được lên thiên đàng. Thượng đế bèn nói, ta chia các ngươi ra làm hai nhóm. Nhóm sợ vợ đứng bên tay phải, còn nhóm không sợ vợ bên tay trái ta. Thượng đế vừa dứt lời, tất cả liền chạy sang bên phải. Sau vài giây ngạc nhiên, thượng đế cũng chạy sang đứng cùng. Nhìn sang bên đối diện, thấy một anh chàng đứng lẻ loi. Thượng đế và tất cả các ông kia đều tỏ ra ngạc nhiên. Thượng đế tò mò hỏi, ta thật khâm phục nhà ngươi, ta còn sợ vợ, vậy mà ngươi không sợ vợ thì hẳn phải có bí quyết gì chăng? Anh chàng thật thà nói, chẳng có bí quyết nào cả. Ở nhà, vợ con bảo rằng chỗ nào tụ tập đông người, cấm. Một cặp vợ chồng vừa chuyển tới sống ở một ngôi nhà tập thể mới. Chị vợ đề nghị với anh chồng, mình này, phải mua ngay một tấm rèm cửa sổ, nếu không khi em thay quần áo, hàng xóm sẽ nhìn thấy hết. Anh chồng đáp, chi tiêu phí phạm làm gì? Anh dám cá rằng khi nhìn thấy em như vậy thì họ sẽ phải tự trang bị rèm cho cửa sổ nhà họ thôi. Có một đôi tình nhân đi bách bộ trong công viên. Chàng trai nói với cô gái, hàng đêm anh đều mơ thấy mỗi tháng mình kiếm được 1.000 đô giống như bố của anh vậy. Cô gái rất đỗi ngạc nhiên. Ồ, bố của anh kiếm được 1.000 đô mỗi tháng cơ à? À không, bố anh cũng nằm mơ giống anh. Một nhân viên xe lửa sau khi kiểm tra vé một gia đình nói với ông bố, con ông ít nhất phải trên 6 tuổi rồi, đề nghị ông mua vé cho nó. Ông chồng quay sang bà vợ và tìm sự đồng tình. Ồ không, chúng tôi mới cưới nhau được 5 năm mà, phải không Lisa? Người soát vé quay sang bà mẹ. Nếu ông ấy không chắc chắn về thằng bé, bà sẽ mua vé cho nó chứ. Ngoại tình. Có một anh lính nọ
phải ra trận vào ngày hôm sau, nên buổi tối hôm đó anh mới thủ thỉ với vợ rằng: "Em à, ngày mai anh đi rồi, gắng chiều anh một đêm nhé." Khi làm chuyện lớn xong, anh thầm nghĩ mình ra trận không biết bao lâu mới về, mà vợ lại xinh đẹp, trẻ trung, nên đâm ra lo lắng. Anh bèn vẽ một người lính đứng vác súng trên đầu đùi vợ cho yên tâm. Sau khi anh đi chẳng bao lâu thì người vợ trẻ không chịu được cảnh buồn tẻ vì thiếu vắng chồng, nên đã rước tình nhân về nhà. Anh tình nhân làm xong chuyện lớn, xóa đi người lính vác súng và vẽ lại một người lính khác cũng đứng vác súng. Ngày anh chồng trở về, hí ha hí hửng gặp lại vợ mình. Tối đó anh xem lại rồi quay sang hỏi vợ: "Em à, người lính lúc trước anh vẽ đứng vác súng tay phải mà, sao bây giờ lại vác súng bên tay trái?" Cô vợ lúng túng trả lời: "Thì vác tay phải mỏi quá, phải đổi sang tay trái chứ sao. Cái đó gọi là đổi gác anh ạ." Giá trị thẩm mỹ. Vợ chồng nhà văn tới thăm bạn. Họ gặp nhau, chủ nhà niềm nở khen: "Chà, chị nhà thật đẹp trong bộ quần áo và chiếc ô. Nó hài hòa và tinh tế như một bài thơ." Ông chồng ngậm ngùi hòa theo: "Vâng, đó là khía cạnh thẩm mỹ. Còn về giá trị, chúng bằng 5 bài thơ và một truyện ngắn của tôi đấy." Có một cụ già nói với chàng trai: "Nếu anh vẫn còn tiếp tục uống rượu như bây giờ, dần dần anh sẽ bé lại. Cứ thế và cuối cùng anh sẽ biến thành một con chuột hôi hám. Đấy, như thế thì anh đã biết mình cần phải làm gì chưa?" Anh ta có vẻ thực sự lo lắng. Tối hôm đó, khi về nhà, anh ta bảo với vợ: "Em à, nếu có lúc nào đó em cứ thấy anh bé dần lại, thì em có thể đem con mèo nhà mình cho người khác ngay được không?" Quà tặng. Kỷ niệm ngày cưới, chồng tặng vợ một hộp nữ trang. Vợ mở hộp ra, không thấy gì, liền hỏi: "Anh yêu, nhẫn vàng đâu rồi?" "Anh đeo rồi, hôm nay cũng là kỷ niệm ngày cưới của anh." Trên diễn đàn, giáo sư đọc bài diễn văn về tác hại của rượu. Các anh nên nhớ, rượu là nguyên nhân dẫn đến sự chia ly của biết bao cặp vợ chồng. Một thanh niên đứng lên hỏi: "Xin lỗi giáo sư, xin giáo sư cho biết, vậy cần phải uống bao nhiêu để có thể có được sự chia ly này ạ?" Chửi bọn đầu gấu. Chiều muộn, thấy chồng đi làm về, mặt mũi khác thường. Vợ liền hỏi: "Hôm nay anh có chuyện gì vui mà mặt mũi tinh tướng thế?" Chồng làm mặt lạnh, cười khẩy. Chị vợ lại càng tò mò: "Chuyện gì hả anh?" Anh chồng nhếch mép: "À, mấy thằng đầu gấu ấy mà." Chị vợ lo lắng hỏi dồn: "Anh bị chúng nó đánh à? Có sao không?" "Thằng nào dám đánh anh? Thằng nào? Anh nói cho em biết nhé. Một lũ chúng nó xăm trổ đầy mình, vác cả dao lẫn kiếm xông đến, bị anh chửi mắng thậm tệ và không dám làm gì anh đấy." "Thế cơ à? Thế anh chửi bọn nó thế nào?" Chị vợ trố mắt lên hỏi. "À, anh chửi thầm." Đôi tay đàn ông. Một cô gái có người yêu là cầu thủ bóng đá. Một tối, ngồi tâm sự trong công viên, không thấy chàng động tĩnh gì, nàng khiêu khích: "Hình như cầu thủ các anh chẳng bao giờ dùng tay thì phải." Chàng gân cổ cãi:
Có chứ, lúc ném biên ấy. Ông bố vừa đi làm về đã nghe cậu con trai nũng nịu. Bố ơi, hôm nay có bác Cao bạn của bố đến chơi, con ghét bác ấy lắm. Ô hay, sao con lại ghét bác ấy chứ? Vì con tè ra quần, bác ấy không thay cho con. Mà mẹ không tè ra quần, mà bác ấy lại thay quần cho mẹ chứ. Ba chủ đề trong buổi hẹn hò. Có một chàng trai lần đầu tiên hẹn hò với bạn gái, không biết sẽ nói chuyện gì. Cậu ta hỏi ý kiến người cha và nhận được lời khuyên. Có 3 chủ đề luôn hiệu quả, đó là thức ăn, gia đình và triết lý sống. Và thế rồi họ gặp nhau. Sau vài phút im lặng khó nói, cậu ta vào đề. Em có thích ăn rau dền không? Không, cô gái đáp và ngồi thừ ra. Lúng túng, cậu dùng đến chủ đề thứ hai. Em có anh trai không? Cô gái đáp và càng trở nên khép kín. Không. Chàng trai đã bắt đầu tuyệt vọng. Sau khi suy nghĩ rất mông lung, cậu ta khai thác chủ đề cuối cùng. Nếu em có anh trai, liệu anh ấy có thích ăn rau dền không nhỉ? Thư của vợ chưa cưới. Một bệnh nhân nằm trên giường bệnh. Ông bác sĩ bước vào và nói, vợ chưa cưới của ông có gửi thư đến đây này. Bệnh nhân thều thào, tôi không còn chút sức lực nào nữa, phiền bác sĩ hãy đọc giúp tôi. Được, cô ta viết như sau. Anh yêu, công việc của em quá bận rộn, không đến thăm anh được. Rất lấy làm tiếc, nhưng trong tang lễ của anh thì em nhất định phải có mặt. Hoa hạnh phúc. Ở cửa hàng hoa, một người đàn ông trung niên chọn 3 bông hoa hồng và bảo người bán hàng, mấy bông hoa này là để gửi cho vợ tôi nhân kỷ niệm ngày cưới. Bà hãy đính kèm một dây duy băng lụa thật đẹp có dòng chữ, mỗi bông hoa này đánh dấu 1 năm anh được hưởng hạnh phúc vợ chồng. Bà bán hàng nghe vậy tỏ vẻ xúc động. Ông mới lấy vợ 3 năm thôi hả? Không, 30 năm. Đôi vợ chồng trẻ đang ngồi xem bộ phim tình cảm. Vợ hỏi chồng, không biết cuối cùng thì đôi tình nhân đó có cưới nhau được không anh nhỉ? Tất nhiên là có rồi. Những loại phim như thế bao giờ kết thúc cũng bi thảm cả. Ổ khóa và chìa khóa. Một bà vợ luôn tự coi mình là nhân vật quan trọng trong gia đình. Bà nói, nếu thiếu sự quán xuyến của em thì gia đình sẽ tan nát, của cải sẽ đổi nón ra đi. Nghe vợ nói vậy, ông chồng không hề phản đối mà còn hăng hái thêm vào. Em nói đúng đấy, người vợ ở trong gia đình cũng giống như cái ổ khóa của một căn phòng. Đồ đạc trong phòng nếu muốn an toàn phải nhờ có ổ khóa tốt. Anh nói chí phải. Người chồng lại nói tiếp, còn vai trò của người chồng chỉ như cái chìa khóa mà thôi, làm sao so được với cái ổ khóa chứ? Người vợ trả lời, anh nói đúng lắm, chưa bao giờ em thấy anh đánh giá vai trò của vợ chồng mình chính xác như hôm nay. Hóa ra anh cũng không ngớ ngẩn như em và mọi người vẫn tưởng. Để anh nói hết đã. Cái ổ khóa tốt là ổ khóa chỉ có một chìa mở được. Đúng quá, nếu chìa nào cũng mở được thì ổ khóa đó là loại vứt đi. Ông chồng lại thủng thẳng, còn chìa khóa tốt là chìa khóa mở được nhiều ổ khóa. Đúng, à, không phải thế.
Bà vợ suy nghĩ một lúc mới biết là ông chồng gài bẫy mình, liền sấn sổ. Thế cái chìa của anh mở được bao nhiêu ổ khóa rồi? Nói đi xem nào. Tôi sẽ bẻ cong cái chìa khóa láo lếu này cho nó khỏi mở ổ khóa nào hết. Câu chuyện mẹ cháu không cho. Cô vợ cứ nằng nặc đòi ly dị chồng. Tổ hòa giải của khu phố đến nói chuyện với cô. Anh chị đẹp đôi thế mà sao lại ly hôn? Cô vợ trả lời, dạ vì anh ấy ngáy to quá làm cháu không ngủ được ạ. Vậy trước khi cưới chị đã tìm hiểu kỹ chưa? Dạ cháu tìm hiểu kỹ rồi ạ. Thế tại sao không phát hiện ra anh ta có cái bệnh ấy? Dạ vì mẹ cháu không cho ngủ với anh ấy ạ. Vợ là cái đinh. Hai người đàn ông ngồi uống nước và tâm sự với nhau. Sao ông không có bản lĩnh đàn ông gì cả? Hôm qua tôi vừa thấy vợ ông quát lớn quá trời. Mình cũng sai mà, nhưng có sợ vợ cũng tốt mà. Vợ mình chứ vợ ai đâu mà lo. Ôi trời, phải học tập tôi đây này. Không bao giờ biết sợ vợ là gì. Mình phải có bản lĩnh của đàn ông chứ. Sao phải sợ vợ? Vợ là cái đinh. Bất ngờ bà vợ ông ta về nhà và đứng sau lưng hai người từ lúc nào. Bà lên tiếng nhẹ nhàng. Ông vừa nói cái gì cơ? Vợ là cái gì? Với sự nhanh trí và một chút sợ hãi, ông ta lý nhí đáp. Vợ là cái đinh, còn mình là cái kim. Lộ công trình phụ. Người đàn ông dẫn vợ đến nhà hàng ăn tối, gặp mấy người bạn đang ngồi nhậu. Một anh đứng dậy hỏi, cậu đi cùng ai đấy? À, đây là nhà tôi. Nhà chính đây đấy hả? Được đấy chứ. Thế cái cô hôm nọ là công trình phụ đấy à? Bệnh đa nghi. Trong bữa ăn, chồng bảo vợ, trên đời này có nhiều người đến là đa nghi. Nghe ai nói bất cứ điều gì, họ cũng nghĩ ngay đến mình được. Cô vợ nhíu mày, anh nói thế là ám chỉ em đấy phải không? Chiều chồng suốt đêm. Nửa đêm, chồng quay sang vợ thủ thỉ. Em, mai anh phải đi công tác rồi. Em chiều anh đêm nay được không? Nào, ngoan, chiều anh nhé. Nhưng chỉ một lúc thôi đấy. Không, anh muốn cả đêm kia. Trời, cả đêm làm sao em chịu nổi chứ? Em nghĩ gì vậy? Anh đang muốn nói, đêm nay em hãy chiều anh. Đừng nói chuyện nữa, để anh ngủ, mai còn dậy sớm mà. Bố vợ và chàng rể. Quan hệ giữa cậu và bố vợ ra sao? Rất tốt. Chúng tôi hợp nhau, trừ một lần duy nhất tôi không hiểu ý ông ấy. Lần nào vậy? Lúc tôi xin cưới, ông ấy can ngăn và nói vì rất thương tôi. Thế mà tôi đã không tin ông ta. Ca nghiêm trọng. Ở phòng làm việc của bác sĩ phẫu thuật, bác sĩ hỏi, cô y tá, hôm nay chúng ta sẽ có những ca nào? Dạ, thưa bác sĩ, có 2 ca nhẹ là tai nạn giao thông và chấn thương ở nhà máy cán thép. Thế có ca nào nặng không? Dạ có, ca nặng là ông chồng không chịu rửa bát. Tay nghề cao. Có một luật sư đang thoi thóp trên giường bệnh, gọi vợ đến gần. Chuyện gì thế anh yêu? Hãy mau mau,
mang đến cho anh một cuốn kinh thánh. Vốn là người sùng đạo, bà vợ rất vui mừng, vội đi lấy ngay một quyển kinh thánh, dự định sẽ đọc cho ông chồng nghe những câu nói tuyệt vời về định mệnh. Luật sư vồ lấy cuốn sách từ tay bà vợ và lật lia lịa từng trang, mắt không ngừng đảo qua đảo về. Bà vợ hết sức ngạc nhiên. Anh tìm cái gì thế, anh yêu? Luật sư gào lên. Anh đang tìm những kẽ hở. Câu chuyện thời tiết xấu. Một anh chàng thường xuyên đi câu cá vào các sáng chủ nhật. Anh ta dậy sớm, chuẩn bị bữa trưa, buộc thuyền lên xe và đi câu cả ngày. Một buổi sáng chủ nhật như thường lệ, anh chàng dậy sớm, lặng lẽ mặc quần áo, chuẩn bị bữa ăn, mang theo cần câu và lái xe đi. Khi ô tô ra khỏi gara, trời đổ mưa như trút, gió thổi ầm ầm. Anh chàng đành quyết định quay về. Cất đồ nghề đi, chàng lặng lẽ cởi quần áo rồi leo lên giường. Tại đó, cô vợ vẫn đang thiu thiu ngủ. Anh chàng vuốt ve lưng vợ và thì thầm nói: thời tiết hôm nay thật kinh khủng. Cô vợ ngái ngủ đáp: anh có tin được không, giờ này mà gã chồng em vẫn đi câu. Một bà than phiền với bác sĩ rằng chồng bà ta hay nói lảm nhảm trong lúc ngủ. Ông bác sĩ bảo: tôi sẽ kê đơn giúp ông nhà thôi, không nói nữa. Bà khách phản đối: ồ không, ông làm ơn kê cho tôi loại thuốc nào khiến cho ông ấy nói rõ hơn một chút. Phụ em. Đêm tân hôn, chàng thỏ thẻ với nàng: em yêu à, anh xin hứa với em một điều là anh không bao giờ phụ em. Nàng sung sướng mỉm cười. Sáng hôm sau thức dậy, nàng lo cơm nước cho hai người và chuẩn bị đi làm. Nàng nói: anh ơi, vào đây phụ em một tay, gần đến giờ đi làm rồi. Anh chàng nhăn nhó: em sao mà mau quên quá, đêm qua anh đã nói gì nào? Ai lừa ai? Chàng đang cố gắng thuyết phục nàng uống rượu, nhưng nàng từ chối thẳng thừng. Thậm chí nàng còn khẳng định chưa bao giờ động tới một giọt trong đời. Cuối cùng chàng thắp nến, mở nhạc êm dịu và mời nàng cố thử một giọt Scotch. Nàng nhấp một ngụm nhỏ và nhổ ra tức thì. Chàng hỏi: sao thế em không thích mùi vị đó à? Nàng bực tức: tất nhiên là không thích rồi, anh nói là rượu Scotch mà lại lừa tôi bằng whisky trộn với một loại rẻ tiền khác là sao? Câu chuyện chữa nghiện bóng đá. Một phụ nữ vào phòng khám tâm lý xin tư vấn: thưa bác sĩ, chồng em bị bệnh quá mê bóng đá, chẳng ngó ngàng gì đến em. Bác sĩ có cách gì giúp em không? Chị nên chú ý đến trang điểm và ăn mặc hơn. Dạ, em đã làm như thế, nhưng không ăn thua đâu ạ. Chị cần phải dịu dàng, chăm sóc anh ta với cử chỉ và trang phục gợi tình hơn. Dạ, cũng chẳng ăn thua gì ạ. Cách cuối cùng, hãy in số thần tượng của anh ta lên áo ngủ của chị. Chúc thành công. Trước một cửa hiệu thuốc Tây, người xếp hàng dài dằng dặc, nhẫn nại nhích lên từng bước một. Bỗng có một người đàn ông xuất hiện, bộ dạng hớt hải, quần áo thì xộc xạch, chen lấn lên phía trước. Miệng ông liên tục nói: xin lỗi, cho tôi qua, gấp lắm rồi, người nhà đang nằm chờ. Mọi người tỏ vẻ thông cảm và dạt ra để ông ta lên trước. Đến nơi, ông này hồn hển nói với cô bán thuốc:
chị làm ơn bán gấp cho tôi 2 cái bao cao su. Ông chủ gọi điện về cho vợ biết là phải làm việc muộn tối nay. Gọi xong, ông mới mời cô thư ký xinh đẹp đi ăn. Và ông ta gặp may được cô ta rủ về phòng mình. 2 tiếng sau, ông vào phòng tắm sửa soạn lại để trở về nhà. Bỗng ông ta hoảng hồn vì thấy trên cổ mình có một vết cắn bầm do cô thư ký để lại. Ông hoang mang vì không biết phải nói sao nếu bị vợ hỏi. Ông mở cửa vào nhà và con chó béc dê nhảy chồm lên mừng chủ. Ông lanh trí vội vàng ôm lấy con chó và làm bộ vật lộn với nó rồi la toáng lên và chạy vào phòng. Ông ta lấy tay ôm cổ, ra vẻ đau đớn nói với vợ: "Em xem này, con chó quỷ nó cắn bầm cổ anh rồi này." Vợ ông ta vội phanh áo mình ra phân bua liền: "Anh coi đấy, nó cũng cắn tím bầm mình mẩy em rồi này." Đẻ nhiều, cán bộ dân số hỏi đôi vợ chồng trẻ: "Sao anh chị lại sinh nhiều thế?" Cô vợ ngúng nguẩy: "Dạ, tại chồng em cả đấy. Tối nào em cũng hỏi anh ấy đi chơi hay ở nhà, thì lần nào anh ấy cũng trả lời rằng cứ theo ý em." Vợ dọa chồng: "Ông mà cứ ăn nhậu thế này mãi, có ngày chết sớm vì methanol đó." À, cái bà này cả gan thật, hôm nay lại dám đem thằng tình nhân ngoại quốc gì đó để dọa tôi à. Phát triển không đồng đều. Buổi tối, anh thợ làm bánh mì thường dẫn người yêu ra ghế đá công viên. Có lần anh hỏi: "Em yêu, tại sao cứ nửa buổi hẹn hò là em đổi chỗ bên này qua bên kia như vậy?" Cô gái bẽn lẽn: "Tại vì nếu em cứ ngồi mãi một bên như vậy thì cơ thể em sẽ phát triển không đồng đều." Tặng phẩm cho phụ nữ. Trước cửa siêu thị, một khách hàng hỏi người bảo vệ: "Tôi có thể tìm mua tặng phẩm cho phụ nữ ở đâu?" Người bảo vệ trả lời: "Đồ trang sức, mỹ phẩm các loại, thời trang cao cấp ở tầng 1 bên phải." "Không, tôi đang tìm mua tặng phẩm cho vợ mình cơ." Người bảo vệ nói tiếp: "Hàng thanh lý đại hạ giá ở tầng 3 bên trái." Cha khuyên con: "Hãy lấy vợ đi, cô ấy sẽ san sẻ mọi nỗi phiền muộn và khó khăn của con." "Dạ, nhưng con chẳng có nỗi phiền muộn hay khó khăn gì cả." "Rồi con sẽ có, ngay sau lễ cưới thôi." John trở về ký túc xá với 2 mắt bầm tím. Anh bạn cùng phòng thấy vậy mới hỏi: "Cậu làm sao vậy?" "Thật tình, tớ thấy phụ nữ khó hiểu quá. Đang đi phía sau cô gái thì thấy một con sâu rơi trên cổ cô ta. Tớ liền đưa tay gỡ nó xuống. Cô ta quay lại và ngay lập tức một con mắt của tớ đổi màu. Thế còn con mắt còn lại thì sao thế kia?" "Cũng chính là cô ta. Sau khi bị đánh, tớ nghĩ là cô ta không thích, bèn đặt con sâu vào chỗ cũ." Câu chuyện tính xa. Một triệu phú nói với luật sư riêng: "Tôi muốn lập di chúc để lại toàn bộ tài sản cho vợ tôi với một điều kiện." "Điều kiện gì vậy?" "Cô ta phải tái giá trong vòng 6 tháng sau khi tôi đã chết." "Để làm gì vậy?"
Tôi muốn có một người thật sự đau khổ bởi cái chết của tôi. Hình phạt cho thói lăng nhăng. Hai vợ chồng nhà nọ sống lương thiện và khi chết được lên thiên đàng. Trước khi vào cổng thiên đàng, Thánh Pierre hỏi lần cuối: các con hãy thật thà, nếu trong đời đã có lần nào lăng nhăng với người không phải vợ hoặc chồng mình thì hãy nói cho ta biết, ta sẽ chọc một mũi giáo vào mông. Ông chồng đắn đo rồi bước lên phía trước, nhắm mắt để Thánh Pierre chọc một phát. Khi mở mắt ra không thấy vợ đâu, ông hỏi: thế vợ tôi đâu rồi? Thánh Pierre cười và bảo: vợ của nhà ngươi đang nằm trên bàn máy khâu ở đằng kia kìa. Có một ông đi công tác để quên cái ô trong phòng nghỉ của khách sạn. Lúc ra về mới nhớ ra nên liền quay lại để lấy. Lên đến phòng, ông vô tình nghe được câu chuyện của đôi vợ chồng mới cưới thuê đúng phòng cũ của mình. Đôi lông mày bé xíu này là của ai ấy nhỉ? Của em. Thế đôi mắt đẹp này là của ai ấy nhỉ? Là của em. Cái mũi dọc dừa này là của ai ấy nhỉ? Của em. Thế đôi môi xinh này là của ai? Cũng của em. Cái cổ thon này của ai ấy nhỉ? Của em. Đến lúc này ông kia không chịu nổi nữa, bèn hét lên: này, lúc nào đến cái ô thì là của tôi đấy nhé. Tiểu xảo để gọi vợ. Một ông đi công tác xa, chẳng may mắc bệnh phải nằm viện. Ông ta nhờ y tá điện gấp về cho vợ: cô hãy nhắn với vợ tôi thế này: anh mắc bệnh phải vào viện chữa. Bệnh viện ở đây thật hoàn hảo, các cô y tá ở đây trẻ trung xinh đẹp lắm. Cô y tá ngạc nhiên hỏi: ông nói tới chúng tôi để làm gì vậy? Cô thông cảm, tôi nói thế bà ấy mới cấp tốc đến thăm và mang tiền cho tôi thanh toán viện phí. Miễn phí hoàn toàn. Có anh chàng bác sĩ thì thầm như rót mật vào tai bạn gái: anh yêu em hơn mọi thứ trên đời. Cô nàng cũng nũng nịu: anh hãy chứng minh đi. Anh chàng trả lời: được, anh sẽ kiểm tra tổng quát cho em vào tối nay, miễn phí hoàn toàn. Khao khát. Tàu chìm, một chàng trai trôi dạt vào hoang đảo. Phải mất một thời gian dài anh ta mới thích nghi được với hoàn cảnh. Tuy nhiên còn một thứ anh ta khao khát mãi. Bất ngờ vào một ngày nọ, cũng có một thiếu nữ tuyệt đẹp trôi dạt vào hoang đảo. Anh ta cố gắng làm cô ta tỉnh lại và hỏi: cô có giữ lại được thứ gì không? Cô gái trả lời: không, chỉ còn một thứ mà đàn ông các anh ai cũng muốn thôi. Chàng trai kêu lên sung sướng: trời ơi, cô mang theo bia đấy à? Biết tổng. Chồng nói với vợ: em ơi, tivi có tháng khuyến mãi đại hạ giá, hay là mình mua cái màn hình phẳng xem cho nó nét? Cô vợ trả lời: tôi biết tổng rồi, tháng có cuộc thi hoa hậu, anh muốn xem thi áo tắm 2 mảnh cho nó nét chứ gì. Cô thì sao? Bày đặt phí tiền mua 3 cái tạp chí điện ảnh chất đầy nhà. Thì tôi mua để nâng cao kiến thức chứ bộ. Tôi biết tổng rồi, cô mê mấy thằng ca sĩ Hàn in hình đầy trong đó chứ gì. Cầu cứu. Có một người hớt ha hớt hải chạy đến đồn cảnh sát: các anh hãy cứu tôi với,
Tôi vừa dùng cái chảo đập vào đầu của vợ tôi. Cảnh sát hỏi, vậy là anh đã đánh vợ, chị nhà có bị làm sao không? Có bị thương không? Dạ, không làm sao mới chết chứ, và cô ấy đang trên đường đến đây. Có hai người bạn gặp nhau. Một anh vui vẻ, à, chào cậu, đã lâu rồi mới gặp, nghe nói cậu mới lập gia đình phải không? Đúng vậy, vợ tớ là hàng xóm của cậu đấy. À, thế sao không cho anh em biết gì cả? Thật sự xin lỗi nhé, tại vì tớ bận quá ấy mà. Lần sau sẽ cho cậu biết ngay. Một người đàn ông bước vào hiệu thuốc và hỏi mua một gói bao cao su. Khi trả tiền xong, anh ta bắt đầu cười và đi ra. Ngày hôm sau, cũng màn diễn đó, người kia bước ra và cười ngất. Người bán thuốc nghĩ điều này thật kỳ quặc và yêu cầu người giúp việc của mình, nếu người đàn ông kia trở lại thì phải đi theo anh ta. Vẫn như vậy, ngày hôm sau, người đàn ông đến hiệu thuốc và lặp lại hành động như trước. Người giúp việc có trách nhiệm đi theo. Nửa giờ sau, anh ta quay lại. Chủ hiệu thuốc hỏi, thế anh đã đi theo hắn chứ? Vâng, tôi đã đi theo. Và hắn đã đi đâu? Đến thẳng nhà ông. Con dấu của bác sĩ phụ sản. Một cô gái đến phòng khám sản. Bác sĩ khẳng định cô có bầu, rồi lặng thinh đóng lên bụng cô một con dấu gì đó. Về nhà cô bảo chồng đọc xem nội dung con dấu trên bụng cô là gì. Phải dùng kính lúp anh chồng mới đọc được. Khi nào có thể đọc được dòng chữ này bằng mắt thường, hãy đưa cô ấy đến nhà hộ sinh. Có hai người bạn gặp nhau. Một người hỏi, cuộc tình của cậu đã đến lúc chuyển thành đám cưới chưa? Người kia trả lời, cô ấy đã chạy theo một thằng cha khác, từ hôn và trả nhẫn lại cho tớ. Bây giờ tớ đang đi tìm xem thằng ấy ở đâu. Nhưng mà để làm gì kia chứ? Cậu có đánh hay giết hắn thì cũng chẳng thay đổi được gì mà. À không, tớ chỉ muốn bán lại chiếc nhẫn mà thôi. Thiên đường trong mắt anh. Có hai ông chồng ngồi kể khổ với nhau về chuyện vợ con. Một ông giàu dĩ nói, nhiều lúc tôi muốn chết quách cho rồi. Không biết trên thiên đường có đàn bà không nhỉ? Ông kia trợn mắt, vớ vẩn, có đàn bà sao còn gọi là thiên đường được? Thiếu chất. Hai người bạn tốt lâu ngày mới gặp lại nhau. Một người nói, tôi trông ông có vẻ ốm yếu quá, hình như ông thiếu canxi thì phải. Ông nên đi khám bệnh thử xem. Ồ không, tôi có bệnh gì đâu, mà sao ông lại bảo tôi là thiếu canxi? Lạ thật. Vậy tại sao vợ ông ngoại tình đã lâu mà vẫn chưa thấy ông mọc sừng nhỉ? Vợ đoảng. Anh chồng đi làm về, thấy vợ có vẻ lo lắng bèn hỏi, em gặp chuyện gì buồn phiền à? Em buồn lắm, bởi vì lúc ủi quần áo, em đã sơ ý làm thủng một lỗ trên chiếc quần mới của anh. Đừng nghĩ ngợi nhiều quá em yêu. Chẳng lẽ em không nhớ anh vẫn còn một chiếc quần giống hệt như chiếc quần ấy hay sao? Tất nhiên là em nhớ chứ. Thế nên mới có cái để vá vào chiếc quần thùng này chứ. Câu chuyện tát vợ vì quá sợ. Thổi cơm xong, chị vợ ngồi mỏi mắt mà chưa thấy chồng về, nên trong lòng vô cùng bực tức. Khi anh chồng vừa mới ló mặt vào ngõ,
Chị ta chạy ra túm ngực lôi vào nhà gầm rít. Anh chồng vừa gỡ tay vừa kêu: "Bỏ tôi ra, tôi xin bù nó đấy." Chị vợ được thể càng làm già, túm luôn tóc ấn đầu anh ta xuống. Anh ta liền vung tay gạt ngã chị vợ, tát cho luôn mấy cái, rồi trợn mắt quát: "Người ta đã sợ thì để cho người ta sợ chứ." Vợ một vận động viên điền kinh hỏi chồng: "Doping là cái gì mà huấn luyện viên cấm anh sử dụng vậy?" "À, nó là chất kích thích, làm cho con người có cảm giác hưng phấn, vận động không biết mệt mỏi với cường độ cao." Người chồng chưa kịp dứt lời, cô vợ đã sáng mắt và cắt ngang: "Thứ này ai cấm kệ họ, ở nhà em cho anh xài thoải mái." Bản lĩnh đàn ông. Chồng vừa dắt xe ra ngoài đã thấy vợ quát to: "Vào nhà ngay!" Chồng mạnh mồm hét lên: "Sợ gì mà tao không vào." Một đôi trai gái rủ nhau đi chơi chùa Hương. Ngồi trên thuyền, cô gái hỏi: "Nếu em là con thuyền thì anh là gì?" "Anh sẽ là dòng sông để thuyền em bơi lội." Cô gái lại hỏi: "Nếu em là dãy núi thì sao?" "Anh sẽ là cây xanh bao phủ 4 mùa." Cô bạn gái lại hỏi: "Nếu em là cái cầu kia?" "Anh sẽ là dòng nước trong lành chảy qua." Gặp nhà sư đi ra, cô gái hỏi: "Nếu em đi tu thì sao?" "Anh sẽ là chú tiểu sớm tối bên em." Thấy một chú bé đang dắt con bò, cô gái hỏi: "Em là chú bé chăn bò kia thì sao ạ?" Thì anh sẽ là con bò kia cho em dẫn." Một người đi cùng nói chen vào: "Nhưng anh ơi, con bò kia là con bò thiến chứ không phải bò đực đâu." Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Nhớ like và đăng ký kênh để nghe thêm nhiều câu chuyện hài hước nhé. Chúc các bạn buổi tối vui vẻ.